Vụ 15 con chó bị tiêu hủy vì chủ mắc Covid-19, chuyên gia nói gì? Chuyên gia cho rằng không nhất thiết phải tiêu hủy chó, mèo, dù đến nay đã có bằng chứng virus SARS-CoV-2 lây lan sang động vật và có thể truyền bệnh Covid-19. Liên quan đến vụ tiêu hủy 13 con chó của người về quê tránh dịch ở Cà Mau, ngày 10 tháng 10, PGSTS Nguyễn Huy Nga, Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết hiện Bộ Y tế mới chỉ có khuyến cáo người mắc Covid-19 và người cùng nhà không nên tiếp xúc với vật nuôi vì đã có bằng chứng virus SARS-CoV-2 lây lan sang động vật, lây dính trên bề mặt lông của vật nuôi. Đến nay, chưa có khuyến cáo nào nên tiêu hủy vật nuôi để tránh nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2. Theo PGS Nga, thời gian qua, rất nhiều người mắc Covid-19 có nuôi chó, mèo. Tuy nhiên, trong hướng dẫn chăm sóc, điều trị F0 tại nhà, không có hướng dẫn nào là phải tiêu hủy vật nuôi, chó, mèo của người bệnh. Bộ Y tế cũng cho biết đã có bằng chứng Covid-19 lây từ động vật sang người qua các đường lây. Người bệnh có thể truyền virus sang động vật, đặc biệt là khi tiếp xúc gần và ngược lại. Do đó, khi người mắc Covid-19 ôm ấp chó, mèo có thể lây dính virus sang chó, mèo và ngược lại chó mèo mang virus có thể lây sang người khác. Tuy nhiên, nguy cơ này đến từ việc tiếp xúc trên bề mặt da lông của chó, mèo chứ không lây qua đường hô hấp, đường không khí, PGS Nga giải thích. Đến nay, Bộ Y tế mới chỉ khuyến cáo người nhiễm SARS-CoV-2 không nên tiếp xúc với vật nuôi vì đã có bằng chứng cho thấy virus lây lan sang động vật. Ngoài ra, người cùng nhà với người không nhiễm cũng không nên tiếp xúc gần với vật nuôi, không để vật nuôi tiếp xúc với người và các động vật khác ngoài gia đình. Do đó, ông Nga cho rằng nếu nghi ngờ chó, mèo mang virus SARS-CoV-2 có thể nhốt riêng chúng lại, cách ly một thời gian, không để người khác tiếp xúc, thay vì tiêu hủy chúng. Nói về nguy cơ lây bệnh Covid-19 từ chó mèo, PGSTS Trần Đắc Phu, Cố vấn Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam, Bộ Y tế cho biết chưa có bằng chứng rõ ràng về việc chó, mèo, vật nuôi là vật chủ trung gian truyền bệnh Covid-19 cho người. Tuy nhiên, đã có những công bố xét nghiệm thấy virus SARS-CoV-2 trong chó, mèo nhưng nguy cơ lây lan theo cơ chế qua đường hô hấp của vật nuôi rất thấp. Việc lây nhiễm virus từ chó mèo là có nếu như người mắc Covid-19 ôm ấp, vuốt ve, chăm sóc chó mèo. Khi đó, người nhiễm có thể ho, hắt hơi, lây dính nước bọt mang virus SARS-CoV-2 lên lông, da của vật nuôi. Từ đó, người không mắc bệnh ôm ấp chó mèo thì có thể lây dính virus lên tay, đưa lên mũi, miệng và lây nhiễm Covid-19 hoặc lông chó mèo mang virus có thể lây dính lên các đồ vật khác và có nguy cơ lây sang người khác, PSG Phu nói. Theo ông Phu, chó, mèo hay các vật nuôi khác có thể giống như vật dụng, lây dính virus khác và lây nhiễm qua người khác khi cầm nắm, sờ phải rồi đưa lên mũi miệng. Vì vậy, bệnh nhân F0 không nên ôm ấp, vuốt ve chó, mèo. Có 5/7 người về từ vùng dịch dương tính với Covid-19. Chiều 10 tháng 10, Ủy ban Nhân dân huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã có báo cáo về vụ việc tiêu hủy 15 con chó và một con mèo của đôi vợ chồng về quê tránh dịch được cách ly tập trung tại trường Trung học phổ thông Khánh Hưng, xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời. Theo đó, vào lúc 22 giờ 30 ngày 8 tháng 10, Trung tâm Chỉ huy xã Khánh Hưng có tiếp nhận 7 người về từ vùng dịch, trong đó có mang theo 15 con chó và một con mèo vào khu cách ly tập trung trường Trung học phổ thông Khánh Hưng. Ban điều hành khu cách ly xã lấy mẫu test nhanh, đồng thời lấy mẫu PCR đối với 7 người nêu trên. Trong quá trình lấy mẫu 7 người này nên không có người quản lý để chó, mèo chạy rông trong khu cách ly. Những người trong khu cách ly phản ứng, không đồng tình do làm ảnh hưởng vệ sinh, nguy hiểm đến những người xung quanh và công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19. Ban điều hành khu cách ly đã yêu cầu người nuôi chó, mèo tự buộc, nhốt chó, mèo lại một điểm để quản lý, không làm ảnh hưởng những người xung quanh. Sau khi có kết quả 2 lần test nhanh của những người về từ vùng dịch, ban điều hành đã báo cáo, xin ý kiến về Trung tâm Y tế huyện, trong đó có báo cáo về việc khó khăn trong quản lý 15 con chó, một con mèo đi theo người về quê. Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Trần Văn Thời yêu cầu phân luồng người bệnh, tách riêng biệt người dương tính và âm tính. Đồng thời có ý kiến cho gia đình quản lý chó mèo và thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19, không để ảnh hưởng đến khu cách ly trong việc phòng chống dịch bệnh Covid-19, chống lây chéo trong khu cách ly. Thời điểm này, những người trong khu cách ly và người dân xung quanh khu cách ly sợ chó, mèo không quản lý được sẽ chạy vào khu dân cư, lo ngại lây lan dịch bệnh nên phản ánh đến Ủy ban Nhân dân xã và ban điều hành khu cách ly, nếu không đảm bảo thì thực hiện tiêu hủy số chó, mèo trên. Đến 14 giờ 40 ngày 9 tháng 10, có kết quả RT-PCR dương tính cả 5 người, ông P, MH, bà N, T, C, E, ông N, D, K, bà LTH, và bé L, I, N, và họ được ngành chức năng đưa đi cách ly điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trần Văn Thời đúng theo quy định. Người dân lo ngại chó chạy rông làm ảnh hưởng đến mọi người xung quanh. Người dân tiếp tục phản ánh yêu cầu gia đình người nhận nuôi chó, mèo quản lý đảm bảo tốt công tác phòng, chống dịch Covid-19. Nhưng từ đêm 8 tháng 10 đến sáng 9 tháng 10, gia đình người nuôi chó, mèo không quản lý được như yêu cầu, còn để chó chạy rông trong khu cách ly, làm ảnh hưởng đến mọi người xung quanh.
Do đó, ban điều hành tiếp tục yêu cầu gia đình người nuôi chó, mèo quản lý để đảm bảo vệ sinh trong khu cách ly và phòng chống dịch bệnh COVID-19, nếu không đảm bảo thì tiến hành tiêu hủy. Lúc này gia đình người nhận nuôi không có ý kiến gì. Bức xúc trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong khu cách ly tập trung vừa phải lo lắng sắp xếp bố trí nơi ăn nghỉ, chăm sóc y tế, đồng thời, chủ nhân nuôi chó, mèo đều dương tính với SARS-CoV-2, nên những người trong khu cách ly và bà con khu vực xung quanh gây áp lực với ban điều hành khu cách ly, lo ngại lây lan bệnh. Do đó, ban điều hành đã làm biên bản tiêu hủy 15 con chó, một con mèo phía trước ngoài khu cách ly trước sự chứng kiến của người dân phía ngoài khu cách ly và những người trong khu cách ly. Nội dung báo cáo nêu: như báo Giao thông đã đưa tin, vào tối 9 tháng 10, cộng đồng mạng dậy sóng với thông tin 15 con chó theo đôi vợ chồng về quê ở Cà Mau tránh dịch đã bị tiêu hủy toàn bộ. Theo đó, người đàn ông cùng vợ mang theo hành lý hồi hương được cho đi từ Long An về Cà Mau đã dương tính với COVID-19. Sau đó, bác sĩ đã quyết định cho tiêu hủy toàn bộ 15 chú chó và một chú mèo. Sự việc trên dù vẫn chưa rõ thực hư, nhưng đã khiến cộng đồng mạng phẫn nộ. Trước đó, ngày 8 tháng 10, trên mạng xã hội chia sẻ đoạn clip ghi lại hình ảnh cặp vợ chồng đi xe máy rời Long An về Cà Mau. Theo đó, hành trình của họ gây chú ý vì ngoài những đồ vật được treo khá nhiều trên xe, còn có thêm 15 chú chó. Nhiều người dân nhìn thấy cảnh này đã ủng hộ đồ ăn thức uống cho hai vợ chồng. Ngay sau đó, đoạn clip được chia sẻ chóng mặt. Hiện tại, tỉnh đã giao Sở Y tế, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với huyện Trần Văn Thời xác minh, làm rõ vụ việc và sẽ sớm có báo cáo về tỉnh để có hướng xử lý tiếp theo. Tại buổi họp báo, một số phóng viên cũng đặt câu hỏi về việc tiêu hủy đàn chó ngoài việc thực hiện trước sức ép của người dân trong khu cách ly, thì có căn cứ pháp luật nào hay không? Vì sao không cách ly cô lập đàn chó này hay sát khuẩn và tiến hành tiêu hủy sau khi đã xác định nhiễm bệnh? Như Dân Việt đã thông tin, 15 con chó là của vợ chồng anh P, MH. Trước đó, khoảng 13 giờ ngày 8 tháng 10, vợ chồng anh H cùng vợ chồng người em vợ từ Long An về Cà Mau. Theo anh H, anh quê quán ở Bình Dương nhưng đi làm hồ ở Long An. Do dịch bệnh phải nghỉ việc nên vợ chồng anh dắt díu nhau về quê của người em dâu ở xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau để tránh dịch. Trước đó, ngày 8 tháng 10, trên mạng xã hội chia sẻ đoạn clip ghi lại hình ảnh cặp vợ chồng đi xe máy rời Long An về Cà Mau. Theo đó, hành trình của họ gây chú ý vì ngoài những đồ vật được treo khá nhiều trên xe, còn có thêm 15 chú chó. Nhiều người dân nhìn thấy cảnh này đã ủng hộ đồ ăn thức uống cho hai vợ chồng. Ngay sau đó, đoạn clip được chia sẻ chóng mặt. Hiện tại, tỉnh đã giao Sở Y tế, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với huyện Trần Văn Thời xác minh, làm rõ vụ việc và sẽ sớm có báo cáo về tỉnh để có hướng xử lý tiếp theo. Tại buổi họp báo, một số phóng viên cũng đặt câu hỏi về việc tiêu hủy đàn chó ngoài việc thực hiện trước sức ép của người dân trong khu cách ly, thì có căn cứ pháp luật nào hay không? Vì sao không cách ly cô lập đàn chó này hay sát khuẩn và tiến hành tiêu hủy sau khi đã xác định nhiễm bệnh? Như Dân Việt đã thông tin, 15 con chó là của vợ chồng anh P, MH. Trước đó, khoảng 13 giờ ngày 8 tháng 10, vợ chồng anh H cùng vợ chồng người em vợ từ Long An về Cà Mau. Theo anh H, anh quê quán ở Bình Dương nhưng đi làm hồ ở Long An. Do dịch bệnh phải nghỉ việc nên vợ chồng anh dắt díu nhau về quê của người em dâu ở xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau để tránh dịch. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.